Thông thường, ông bà hay nói bụt chùa nhà không thiên. Việc Chi thuyết phục được cả mẹ, cả chồng và con cùng đi một khóa tu 7 ngày ở làng Mai Thái Lan quả là phi thường. Nhưng từ kế hoạch đến thực hiện, thật sự là cả một quãng đường đầy gian nan, không hề đơn giản, với một bà mẹ vốn đã theo đạo Thiên Chúa gốc 3 đời và một ông chồng doanh nhân bận rộn, ăn uống cùng điện thoại, ngủ cùng điện thoại, và 3 đứa con lớn nhất 13 tuổi, nhỏ nhất 8 tháng. Hãy cùng chúng tôi nghe chặng đường mà gia đình Chi cùng vượt qua như thế nào trên con đường tìm hạnh phúc nhé. Sạch đó thì thầy có gì thay đổi không? Có gì khác không? Có chứ ạ. Chị có ân hận vì con lừa không? Không, tôi không ân hận gì cả. Vì là mình thấy là các con nó có quyết tâm, và nó có quyết tâm, cho nên là đầu tiên tôi cũng không đi đâu, tôi từ chối. Có 3 ngày tôi điện, là đến ngày thứ 3 là đi đấy, thì tôi điện bảo thôi con này cho mẹ đi. Thế là nó lại đặt vé thêm để đi đấy chứ cơ. Sang đây tôi mệt chứ, tôi mệt lắm, tôi tưởng tôi chết. Thế mà cuối cùng đến sáng hôm sau tôi đã tỉnh, 4 giờ tôi đã dậy tôi đi. Tôi cảm thấy đêm hôm nào tôi không ấy. Vì ngày hôm nay tôi không ăn uống gì mà tôi đi, tôi say xe. Tôi ngủ trên xe ô tô về Làng Mai, tôi tưởng tôi chết. Tôi cứ kêu ôi mẹ con chết mất, con cứ chết mất. Mà nó ngồi mấy bên nó cũng chậm nó lo. Vâng. Cả vợ cả chồng. 12 tiếng ra khỏi nhà cho đến khi mà đến bước chân đến Làng Mai là 12 tiếng mà bà chưa bao giờ đi mà bà thấy mệt mà bà kêu rên suốt đoạn đường. Con bảo chứ chết không biết là mình đang báo hiếu hay là mình đang đầy đọa mẹ mình đây. Mà tôi sợ. Đêm hôm đấy là thằng bé nhà con thì nó trằn trọc, nó cũng mệt, nó cũng khó ngủ rồi nó khóc. Thế rồi một con bé thì bị đau bụng. Thế bà thì nằm im tin tít như thế và con cứ vòng mấy người đấy, là con cả đêm mà vòng xem từng người một. Xong đến sáng hôm sau thấy bà dậy 4 giờ sáng khỏe mạnh như không ấy, như chưa có chuyện gì, như chưa có cái chuyến đi hôm qua. Mà con kinh ngạc, phải nói là con thấy rất kinh ngạc. Tức là lúc đấy thì con mới cảm nhận được là sau này thì con nghĩ rằng là năng lượng của cái mảnh đất nó cũng giúp cho sức khỏe về mặt thể chất luôn. Và ở nơi các thầy cô nó toát ra được cái chất liệu của thành thơi, của an lạc, của vững chãi. Nó toát ra được cái lòng từ, cái loving kindness, qua ánh nhìn, qua cái cử chỉ, qua cái lời nói, qua hành động. Chính cái đó nó làm cho quý vị tới đây. 4 giờ bà dậy bà đi thiền. Vâng, 4 giờ tôi dậy tôi lên thiền, xong rồi là 6 giờ tôi về, tôi trông thằng cu cho mẹ nó lại đi thiện hành. hai mẹ con cứ luân phiên với nhau như thế. Nói chung là cả mấy bà cháu là cứ luân phiên nhau, vừa trông thằng bé, vừa tham dự các khóa. Nói chung là cũng tham dự tương đối đầy đủ. Lên phòng thiền là con cũng bế cháu nó lên, hoặc là nó nằm nó chơi, hoặc nó nằm nó uống sữa, hoặc nó nằm nó ngủ. Thỉnh thoảng nó ẹ lên một tiếng thì các sư rất là dễ thương, nói tức là nhìn và mỉm cười. Và mọi người thì ai cũng không ai cảm thấy cái điều đấy là khó chịu cả, và mọi người đều nhìn em bé và thấy là cười, thấy có một cái sự xuất hiện của một em bé và mọi người thấy rất là đáng yêu. Nhà sư các bạn này đưa đi cho tôi bế về trên chỗ nhà sư ở ấy để tôi trông cho, chăm cho, cứ rồi là mà ở đây thì học Phật pháp cho nó yên tâm. Các sư quý lắm ạ. Là sư bế một lúc cũng nể là đại gia đình, nhà sư bảo chưa có gia đình nào như thế này, rất ít các nhà sư ạ. Hồi là 100 nhà sư ở đấy, các sư đều quý. Thế còn riêng ông xã cháu là rất là bỡ ngỡ. Anh ấy là làm doanh nghiệp bao nhiêu năm, hơn 20 năm, nên là tất cả những cái mà bên Làng Mai thực hành ấy thì với anh là cực kỳ xa lạ, bởi vì là điện thoại luôn ở bên tai, công việc, phải suy nghĩ. Và trước khi mà đi sang Làng Mai là con cũng nói là Phật pháp là như thế nào, rồi khi mà mình cũng chia sẻ, đọc đến đâu thì mình cũng chia sẻ đến đó.
thì anh cũng thấy hay, nhưng mà với anh ấy thì các sư thầy đi tu thì buông được, chứ con ở gia đình còn vợ con thì còn phải làm ăn, còn bao nhiêu nhân viên, sao mà buông được. Thế là vẫn phản biện ấy, cái tư duy phản biện rất là cao. Thế khi mà sang đấy thì con sợ lắm, bởi vì là thay đổi hoàn toàn cái thói quen của anh ấy. Và tất cả những cái thời khóa đấy là không có thời khóa nào mà con nghĩ rằng là anh sẽ thích. Và con trước khi sang thì con mua cái cuốn Quyền lực đích thực để con nhét vào ba lô cho anh, là nếu như mà trong cái thời gian đấy mà anh có chán quá thì thôi có cuốn sách để đọc. Mặc dù cũng không thích đọc sách lắm đâu, nhưng cuốn đấy thì nó có liên quan đến doanh nhân. thì nếu mà chán quá thì tôi có cuốn sách thì về cũng đừng oán vợ quá. Trước khi đi lên xe với hơn 300 cây số, Chi đã book sẵn phòng khách sạn ở Bangkok, phòng ngừa trường hợp nếu sau 1-2 ngày mà chồng và các con không chịu ở lại thực tập hết 1 tuần thì có thể về Bangkok trước. Thế nhưng mà thấy chồng con dậy sớm là con đã ngạc nhiên rồi. Tức là đến thời khóa con thấy cũng xuất hiện là con quá ngạc nhiên rồi. Sớm. Và sau đó thì thấy người nó trầm lại và tham dự rồi một cách con thấy là rất là cảm được cái không khí ở đấy. Và có một lần khi mà ăn sáng cùng với nhau á, thì anh có chia sẻ là chiều hôm qua khi mà anh dậy muộn, anh ngủ quên mất, anh dậy muộn thì bước vào thời khóa thì cả gia đình Pháp Đàm là đang hát thiền ca, thì tự nhiên là anh trào nước mắt khóc. Ta hạnh phúc liền giây phút này, lòng đã quyết dừng hết âu lo, không đi đâu nữa có chi để làm, hồng buông thả sống không vội vàng. Đấy Là lắm, sau một tốt tuần. lắm. Trong 1 tuần Có quyết định gì quan trọng? quyết định là gì, quy vâng. Con Buổi thì cuối cùng cái gần đến buổi cuối cùng ấy thì con trao đổi với cả 2 cháu. Các cháu lúc đấy thì nó cũng một đứa cấp 1, một đứa cấp 2, thì cũng nói với là năm giới á, thì các con cảm nhận như thế nào. Thế thì nếu như mà mình thọ năm giới thì mình về mình cùng thực hành thì nó tốt cho cuộc sống của mình, và nó làm cho cuộc sống của mình nó hạnh phúc hơn. Thế thì mình cũng giải thích sơ qua thì các cháu nó đồng ý là con sẽ thọ năm giới. Và 2 đứa trẻ nhà con thì sang đấy cực kỳ thích. Các sư thầy sư cô cho các cháu chơi, rồi cho các cháu những cái hoạt động. Nó dạy mà nó không hề biết nó được dạy. Con thấy là phương pháp giáo dục của làng Mai thực sự là tuyệt vời. Đấy. Và đầu tiên là cho các cháu cái tình yêu thương, sự gần gũi, và sau đó thì gần như là các cháu nó được, con nghĩ là học rất nhiều thứ nhưng nó không hề biết là nó đã được học, được dạy. Và khi mà nói như thế thì các cháu nó đồng ý luôn. Thế thì con nói các cháu là thế thuyết phục bà để mà cũng quy. Bởi vì với con thì cái việc mà thực hành năm giới với bà thì bà cũng ở cái tuổi đấy thì bà cũng hiểu rồi, bà cũng biết rồi, nhưng cái việc quy y nó có ý nghĩa hơn rất nhiều, là bởi vì là mình không biết là cái việc sang Thái này được một lần hay là có lần nào khác nữa hay không. Và khi mà bà được quy y ở bên Thái, được tham dự một cái buổi lễ như thế thì nó sẽ rất là ấn tượng, và nó sẽ có một cái năng lượng nào đó để giúp cho bà sau này. Thì đấy là lý do mà con cũng nhờ một số các cô tầm tuổi mẹ con mà đã đi sang làng Mai Thái nhiều lần rồi, là cũng cô nói cho mẹ cháu nhớ để mẹ cháu quy. Cô chia sẻ để cho mẹ cháu. Phép màu đã đến với Chi cùng với gia đình cô. Thật tuyệt vời. Cả gia đình đã ở lại làng cho đến hết khóa tu và cùng thọ năm giới tân tu của làng Mai. Khi tôi sang thấy tôi thấy rất phù hợp, rất hay. Nghe Phật Pháp rất là tôi hiểu nhiều. Về tôi nói cô là tính tôi cũng hay nóng tính.
nhưng mà mình kìm hãm được, mình trấn tĩnh được. Như là thời gian mà nó cứ chậm lại ấy. Đấy, đi như sang bên đấy là thời gian chuông chứ mà tôi thực hiện đầy đủ hết, rồi đi thiện hành chứ mà tôi đi được hết. Đấy. Thế và sau khi về thì anh ấy có rất là nhiều thay đổi, mà anh ấy, bản thân anh bảo cũng chẳng biết là cái gì làm cho mình thay đổi, nhưng tự nhiên là anh ấy, những cái mà con chia sẻ được trước thì anh sẽ luôn luôn có tư duy phản biện, vẫn nghe nhưng vẫn phản biện, nhưng bây giờ thì tự nhiên là hiểu và cả nhà cùng thực hành. Rất là hay ở chỗ là khi mà đi cả gia đình ấy, và các con đã có những cái nhận thức rồi á, thì về mình như là cùng tiếng nói với nhau, thì khi mà có những cái vướng mắc gì thì có thể là cùng giải thích được cho nhau, hay cùng nhau thực tập, cùng nhau gọi là xoa dịu được cho nhau, và nói chung tiếng nói mà không ai cảm thấy sao nó kỳ thế, sao lại buồn cười thế. Phải nói là con không thể nói hết được những cái giá trị của cái chuyến đi đấy. Tất nhiên là để mà hiểu được về Phật Pháp để thực hành thì sau khi mà về thì chúng con cũng đọc nhiều sách, rồi cũng có nhiều những cái cơ duyên khác nữa. Nhưng mà con nghĩ là đấy là một cái cú hích rất là mạnh mẽ để mà cho chồng con và các con có được cái sự hiểu và thực hành ở trong cuộc sống hàng ngày. Chồng Chi tên là Nguyễn Đông Hải, 52 tuổi. Anh ấy là một doanh nhân khá thành đạt nên cũng đã lan tỏa con đường thực tập chánh niệm và hơi thở cho các đồng nghiệp và anh em xung quanh. Con thấy mình chuyển hóa rất nhiều sau 5 năm, luôn thấy biết ơn với những thuận lợi và cả những khó khăn trong cuộc sống, biết hài lòng và hạnh phúc nhiều hơn với những thứ xung quanh mình, bớt dính mắc, xao động, chấp trước vào những điều bất như ý và thậm chí cả những điều như ý. Nhờ đó, cuộc sống của bản thân con và gia đình cân bằng hơn, vững chãi hơn, mối quan hệ giữa vợ với chồng, giữa bố mẹ và con cái gắn kết nhiều hơn. Con biết ơn sư ông và các sư thầy, sư cô làng Mai và nguyện sẽ thực tập tinh tấn để những lợi lạc mà con và gia đình có được sẽ tiếp tục được lan tỏa đến những người xung quanh. Từ 2019 sau đó bị dịch đến bây giờ đây là bắt buộc Vâng, bắt buộc thứ hai. Lần này thì nó không cần rủ chị nữa đúng không? Chị tự nguyện đi. Không, lần này cháu nó cũng mời ạ, con cái cũng mời đi. Chứ tôi nhưng mà mời là đồng ý luôn. Mời là đồng ý luôn. Vâng. Không phải bày mưu tính kế. Tôi nói cô này thì tôi mới ốm dậy được 1 tuần, dỗ mẹ không dám về. Thế là đến dỗ mẹ vào thứ 7, thì đến thứ 6 là đi thì là tôi đi chùa. Mà Đi đến đây là để thực tập chứ không phải đi chùa. vâng, đi thực tập, vâng đấy ạ, đến để học Phật Pháp đấy. Vâng. Tức là sau 1 tuần về chị cảm thấy rất là dễ chịu đúng không? Vâng. Dạ. Ngay tôi đi bây giờ tôi cũng cảm thấy là nó thoải mái, cái tâm của tôi nó thoải mái lắm. Người nó cảm thấy khỏe. Và ngay hôm nay tôi đi lên đi leo núi đấy. Nên chân tôi này, cái đầu gối mình ngồi mình hay đau đấy. Mà tôi cảm thấy nó giãn cơ giãn cốt, tôi chẳng thấy gì, nó như là bình thì khỏe, người khỏe. Vâng. Mà tôi đi phản phát, không ngày phải đau. Ai mà đi chậm là bà vượt luôn. Đi chậm tôi khó chịu lắm, là tôi cứ đắm leo từng bậc nên là tôi phải đi nó nhanh chứ đi cứ bước lên bậc, 2 chân lên bậc trong lại bước lên 2 bậc, là tôi đi tôi cảm thấy nó không vững chãi, là cứ phải từng bậc một tôi bước, hay xuống cũng vậy, là tôi phải đi chứ mà người đi chậm tôi không đi được, đi vậy tôi sợ ngã lắm, người tôi cảm thấy nó không vững chãi gì cả, xuống thế mà lên cũng vậy, tôi cảm thấy bình thường, ăn uống tôi ăn nói cô là đến cái chỗ gì nhỉ, cho ăn mỗi một củ khoai, một mẩu khoai, xong tôi đi xong thì là đến ấy thì tôi ăn cái củ khoai đấy thôi, còn lại tôi không ăn gì, tôi uống đâu 2 lần nước thôi, tôi không dám uống nhiều, sợ đi giải,
Đấy, đi xuống vậy, không ngày tôi ăn gì hết. Tôi về đến đây, khỏe không sao. Tôi nói trộm vía. Cho nên là trời Phật phù hộ cho tôi cái sức khỏe. Vâng. Chúc mừng chị. Vâng. Có một cô con gái quá tuyệt vời. Vâng. Dạ. Trong các khóa tu của làng Mai tổ chức mà có mặt mẹ, con luôn xem đó là một món quà con tặng cho mẹ. Và con rất hạnh phúc khi được ăn cùng mẹ, ngủ cùng mẹ, nắm tay mẹ đi thiền hành và chuyện trò cùng mẹ. Nhìn thấy mẹ ăn ngon miệng, vui vẻ, tươi cười, gặp gỡ trò chuyện, cởi mở với mọi người, khiến con cảm thấy rất nhẹ lòng. Và lúc nào con cũng mời Hương Hùng bố về để cùng thực tập với hai mẹ con trong mỗi hoạt động của khóa tu. Bây giờ, sau gần 6 năm kể từ sau khóa tu gia đình mà Chi đưa được cả gia đình tham dự, tất cả các thành viên trong gia đình đã hoàn toàn thay đổi. Họ là một gia đình đầm ấm, hạnh phúc thật sự. Nhờ tất cả các thành viên trong gia đình 3 thế hệ cùng thực tập thở và cười theo pháp môn làng Mai. Chi tâm sự qua điện thoại. Con cũng áp dụng khá nhiều các hoạt động của làng Mai và các khóa tu. Ví dụ như con tổ chức các buổi thiền trà cho giáo viên, học sinh và tình nguyện viên. Con biết ơn sư ông làng Mai và quý thầy, quý sư cô rất là nhiều đã cho con và gia đình con biết đến con đường của sự tỉnh thức. Con đã biết được rằng đạo Phật là đạo của tự nhiên, bao la rộng lớn, và pháp môn làng Mai là cánh cửa cho con bước vào cái thế giới ấy. Về thì gia đình hạnh phúc hơn là điều chắc chắn đó. Tức là mình vẫn có những cái giận, vẫn có những cái tham sân si, vẫn có những cái thói quen trong cuộc sống hàng ngày nó rồi về với cuộc sống thì mình vẫn bị những cái thói quen đấy nó lôi kéo mình. Thế nhưng mà khi mà mình dừng lại được thì mình sẽ điều chỉnh được, và mình điều chỉnh một cách dần dần. Và khi mà cả gia đình có cùng chung một cái ngôn ngữ rồi ấy, thì người nọ nhắc nhở được người kia. Thì chúng con về thì cái việc thực hành ở gia đình ấy thì nó không được gọi là không được đều đặn, không thành một cái thời khóa. Nhưng mà khi nào mà có dịp thì cả nhà cũng có thể, ví dụ ngày rằm mùng 1 chẳng hạn, mà cả nhà mà sum họp chẳng hạn, hoặc là có thời gian thì con cũng sẽ, lúc đấy thì con cũng sẽ nói là các con lên mình cùng hát thiền ca. Hoặc là ở cái biển ngoài cổng của con có một cái tấm gỗ, treo lên một cái tấm gỗ, và ở trên đấy khắc cái chữ là Happiness is here now. Thú vị nhất trong gia đình Chi sau 6 năm biết và thực tập theo pháp môn làng Mai, cháu bé Nguyễn Hải Phong đến làng Mai Thái năm cậu mới 8 tháng tuổi. Bây giờ cậu đã là cậu bé 7 tuổi. Hãy nghe cậu ấy nói nhé. Con thích đến chùa Từ Đức vì con thích sư thầy sư cô. Con thích đạp xe quanh chùa và đồ ăn rất ngon. Bé Minh Nguyệt khi đến làng là cô bé 9 tuổi. Bây giờ đã là một thiếu nữ 15 tuổi. Lúc con được ba mẹ giới thiệu về và tiếp xúc với pháp môn làng Mai, cụ thể là đi làng Mai Thái vào tháng 3 năm 2019. Lúc đấy con 9 tuổi, vẫn còn nhỏ để có nhiều hiểu biết về pháp môn. Nhưng con luôn bắt chước khi thấy quý sư thầy và quý sư cô dừng lại hít thở mỗi khi có tiếng chuông. Hay những điều đơn giản con có thể áp dụng, như hít thở khi thấy mình không được bình tĩnh hoặc có quá nhiều cảm xúc như giận dữ. Mặc dù sự áp dụng và sự hiểu biết của con về pháp môn còn hạn chế, con thấy những lần con tự nhắc nhở mình phải thở thật sâu là những lần con quay về với giây phút hiện tại và cảm thấy tâm mình an. Nhờ như vậy mà mỗi ngày, dù cho con gặp chuyện gì không như ý, thì con vẫn tìm được sự yên bình. Nguyễn Thị Trâm Anh,
chị gái lớn hồi đó là cô bé 13 tuổi, bây giờ đã là một thiếu nữ 19 tuổi. Bạn ấy nói, khi thực hành theo pháp môn làng mai, con cảm thấy mình không còn bị dính mắc với những thứ buồn, vui, bận rộn và những cảm xúc nhất thời khác. Ở chùa Từ Đức, khóa tu Vu Lan vào tháng 8 năm 2024 hay làng mai Thái Lan tuần trải nghiệm vào tháng 3 năm 2019, con đều cảm thấy mình được nhìn thấy những người xung quanh với một đôi mắt thiện lành hơn. Mọi người đều muốn chuyển hóa để trở thành phiên bản tốt hơn của mình. Con thấy có bình an hơn, có thêm niềm hy vọng, niềm tin cho bản thân và những người cùng đi thiền tập với mình. Ngoài ra, tham gia khóa tu còn khiến con cảm thấy tràn đầy năng lượng và niềm vui. Nên hiện tại, cho dù con không thực hành đều đặn và thường xuyên, nhưng con biết khi có bế tắc và mệt mỏi, vẫn có một nơi con có thể tìm lại bình an. Đó là quay lại hơi thở của chính mình. Từ sau dịp đó, chùa Từ Đức là nơi mà gia đình cháu được trở về thường xuyên hơn để thực tập cùng tăng thân. Từ trải nghiệm ban đầu tại làng Mai Thái năm 2019, gia đình con như được tắm trên một dòng sông trong veo, mát lành. Đến nay, sau 5 năm, các thành viên trong gia đình con đang từng bước tạo nên dòng sông ngay trong nhà mình. Và trong tương lai, các cháu sẽ tách ra thành nhánh nhỏ để chảy đi muôn nơi. Nhờ có pháp môn làng Mai, con thấy mình và các thành viên trong gia đình có khả năng nhận diện được tốt hơn từng khoảnh khắc vui, buồn, điều thiện, điều ác, đúng, sai, cùng giúp nhau sống tỉnh thức hơn, thiện lành hơn. Chúng con có khả năng truyền thông tốt hơn giữa vợ và chồng, bố mẹ và con cái. Liền giây phút này, lòng đã quên dứt hết âu lo, thong dong khi bước thanh thơi lúc làm, lòng thanh thản sống cho